Chào các bác nhé. Hôm nay em lại chăn cá như thường lệ. Mời các bác xem cá ăn cùng em. Đó, cá nhà em thì có các loại cá chấm, cá chép ăn nhiều phết rồi, cá rô. Các cá chép chỉ còn một ít thôi. Đấy, cá rô. Để bắt cá rô bây giờ ăn. Khung giờ chân cá của em hôm nay với ngày hôm qua không khác gì nhau. Đây có con dâu cho cá lăng. Mấy con cá rô trắng trắng. Cá rô to lắm. Có con chắc phải gần cân.